và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Hai chồng em là khắc khẩu, ngủ hợp. Em nói là em giờ không tắm là tối nằm ra chỗ khác, không cho ngủ gần. Không về sau như lời cũ, thôi chịu luôn. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to, thật kêu để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Xin chào hai em. Dạ. Mời hai em giới thiệu về mình. Em tên là Nguyễn Thị Hải Yến, năm nay em 27 tuổi và em làm là nhân viên văn phòng. Còn em? Dạ em tên là Võ Duy Minh, năm nay em 30 tuổi, em là nhân viên văn phòng. Hai em gặp nhau trong trường hợp nào? Chat nhau qua mạng thôi à. Em là dân IT, nói chung là làm bên máy tính suốt có một thời gian ra ngồi. Và lên mạng xã hội rồi chat chít với mấy cô gái rồi vậy. Chắc bao lâu thì mới gặp nhau ngoài đời? Tuần à. Một tuần. Tuần á, tuần á. Em người miền Trung. Dạ em người Quảng Nam. Quảng Nam. Rồi, Tuần là gặp một tuần gặp nhau ngoài đời, đúng chưa? Dạ. Vậy thì ấn tượng của từng bạn ra sao về đối phương của mình? Dạ, một tuần gặp nhau mà cho em leo cây 2 lần rồi anh. Sao vậy? Lần đầu tiên hẹn xong cái mình ở nhà chuẩn bị xong xuôi, cái nhắn tin là anh bận không xuống được. Dạ, rồi lần thứ hai cũng vậy luôn. Cái em mới nói nhắn tin, em nói lần thứ ba quá tam 3 lần khỏi gặp nhau luôn đi nha. Thì cái lần thứ ba mới chịu đi gặp đó. Hai lần trước chắc phải ở nhà sửa máy tính. Dạ không có, tại cũng đâu có muốn quen, gặp vui vui đâu mà. Ủa, cái gì? Nhưng mà khi gặp rồi thì như thế nào? Dạ đầu tiên gặp cô này thấy đang dừng xe đầu hẻm, xong cô này chạy tan tan ra thách bịch quà. Cái quái mới gặp nhau mà tặng quà chi, xong mở ra coi đúng hai chai đều đậu X-Men, xong cái thấy cô bé này cũng phải quan tâm mình đây, thấy cô bé được. Yến, anh hỏi nè, Dạ. tại sao lần đầu tiên gặp á mà không tặng cái khác? Không tặng dầu thơm hay là dầu nói ăn chung là hay biết tặng... sao không? Em quen người trước mà mua quà được đó tặng, mà nói chung là hai người xích mích cái không tặng, cái để lâu quá 5-6 tháng rồi sợ nó hết đá thôi tặng luôn cho rồi. Trời. Mà gặp đúng biết sao, gặp đúng gần ngày sinh nhật ông này nữa. Gần ngày sinh nhật nữa, cái biết gần ngày sinh nhật cái thôi tặng luôn cho rồi sẵn dịp, chứ ai không tưởng tặng quà kỳ á, mà tặng phải có lý do chứ. Trời, cũng may là cái dầu nó còn đá, chứ không là con gọn cái đầu chắc giống như tôi luôn á. Vậy thì hai bạn quen bao lâu thì mới cưới nhau? 10 tháng là em cưới. Nói chung hai chồng em á là quen nhau tới cưới nhau là không có cầu hôn, không có cà phê lãng mạn hết á. Em nhà bạn này ở Long Khánh á, thấy học hành cũng ổn, công việc cũng ổn vậy. Rồi cái có câu chuyện là bạn này vẫn thất nghiệp thời gian 4-5 tháng á, mà hỏi thất nghiệp rồi tiền đâu tiêu, cái không em đưa được 4-5 chỉ vàng luôn. đưa được 4-5 chỉ vàng luôn. Dạ. Xong cái em kêu quái không có việc làm mà tiết kiệm được vậy giỏi quá, em kêu thôi cái này đúng mẫu người mình gặp rồi, chắc tới luôn thôi. Đây là tới hôn nhân luôn. Mọi chuyện đến một cách dễ dàng tự nhiên vậy đó. Như là hoa cỏ mùa xuân vậy đó. Không có hôn vậy. Vậy thì em hỏi nữa đi, em hỏi Bây giờ tiếp lúc đi. mà cưới nhau về rồi có ổn không? Dạ Đêm tân hôn vui không? Dạ tân hôn Cưới tân hôn thì cũng bình thường với mọi người thôi. mà Nó có dễ dàng như là tình yêu của tụi em. Dạ dành cũng bình hay thường vậy luôn á. Vậy á đời hả? em cứ bình thường Dạ. thôi. Đám cưới xong á không bình thường á. Ủa đám cưới xong nó là không bình thường hả? Thì có nhiều tật xấu nó lòi ra thì sao bình thường. Anh không muốn nghe cái đó. Bây giờ ai là người nói trước đây? Rồi để em. Ai? Tính tôi xong hai người này đều dằn nói trơn Thôi rồi. nói chung là cái gì cũng là phụ nữ sẽ luôn luôn được ưu ái. Dạ để em. Đầu tiên bà này là tính bả hay nóng tính lắm. Nóng tính vô là la lối sùm vậy đó. Mà nguyên nhân nóng tính là tính cầu toàn. Ví dụ như muốn lau cái nhà rồi phải lau bước 1 là lau cái này, bước 2 là phải giặt giẻ xong lau lại. Còn em thì người xề xòa cứ miễn sao lau nó khô sạch được rồi. Đẩy cái được. Dạ đẩy cái ra qua trái qua phải vậy đó. Rồi thế là bả không dễ ý bắt làm lại. Thì lau nhà em hỏi anh, ví dụ như lau từng góc đi, không đứng vòng tròn cái lau vòng để sao nó sạch được. Em nhìn em không thích là em la. Cái rửa chén cũng vậy á, rửa chén dưới chén nó mở không à, kêu rửa lại không chịu, nhăn thì em nhăn lại bắt rửa thôi, bắt làm lại không được thôi. Mình làm lại để em bực mình em la. La lại. Dạ bả la lại, hai chồng thấy là bả dặn nhau. Nói chung là hai chồng em là khắc khẩu. Ngủ hợp. Dạ, Chỉ có ngủ với nhau là hợp. Tại vì lúc đó cái miệng. Bất cứ chuyện gì ở nhà hai đứa mà làm chung là cãi nhau hết. Tại sao nằm chung lại không cãi? Dạ cái đó nó điều bí hiểm mà. Quyền diệu. Nhưng mà nghe nè, mỗi lần mà gây nhau vậy á
Ai là người thắng? Em nhường cho bà này thắng hết. Cỡ nào phải cãi bà thắng mình thôi mà. Quả phùng mang trận má lên vô là quất đớp chát liền chứ đâu có hiền gì được. Em mà mỗi lần nghe vậy thì cái cường độ âm của bên nào mạnh hơn? Bả thì âm thanh nhỏ nhỏ thôi nhưng mà rất là đều. Ngày 1, ngày 2, ngày 3, ngày 4, ngày 5, ngày 6, ngày 7. Lúc mà em gây lộn là em không có lên xuống tông giọng, em cứ vậy em nói thôi đó hả? Dạ em nói thôi, mà nói nghe này qua nghe khác thôi. Cứ mưa dầm thấm lâu vậy đó. Dạ bởi Mà cái giọng y chang vậy luôn, không có lên cao xuống thấp luôn. dạ không. Đâu có. Có gia nào giận lắm cơ, giận lắm thì mới là hét la lớn luôn. Dạ. Ờ. Tại vì nói chung là nhà có má chồng, hai chồng thống nhất rồi, có hai chồng với con là không có giận nhau ở nhà, có gì ra ngoài đường cũng tiếp. Dạ. Bả ra đường. Đi ra đường luôn á, chứ khỏi người ta Đang đi ngồi đường vậy xong cái bắt đầu bả lau chuyện ra bà xả, thế là giang hồ nó nhìn em giống như vậy người không nhảy xuống la xong rồi tới chiều về hết. Vậy à? Dạ. Rồi bây giờ tới em đó. Dạ. Ông này chắc không có điểm gì xấu đâu đúng không? Đâu xấu đầy chứ. Trời ơi xấu đầy luôn á. Cái tật đầu tiên là lười tắm. Ở dơ hả? Ở dơ lắm luôn á. Cưới nhau về mới phát hiện luôn á. 3 ngày tắm một lần nữa là nhiều. Trời ơi. Mà làm đủ mọi cách rồi đó. Thật ra ông tiết kiệm nước mà. Dạ. Em cũng hay biện minh dạ. Tiết kiệm cho nhà nước, ngân sách nhà nước. Trời anh nói đúng ý luôn. Nhưng mà trước khi lên đây thì hôm qua có tắm không? Dạ. Hôm trưa em bắt tắm rồi chứ mới cho lên chứ. Em cho tắm thôi chứ. Đi qua chương trình là phải tắm nha anh. Rồi lười tắm rồi còn gì nữa không? Nói chung ông này cũng nóng tính lắm. Thì đó bởi em ấy qua với lại cũng cọc nhau không à. Với lại vô tâm nữa. Dạ có rồi. 3 ngày mới tắm vậy sao dám cho bồng em bé? Thì bởi em mới nói từ lúc có con thì cải thiện bớt á chị. Mới về là 3 ngày mới tắm. Ừ, từ rồi từ bây giờ 2 là- ngày. bây giờ 2 Còn ngày. giờ là lâu lâu cũng có 3 ngày. Nhưng mà có má ở cái bên mắt kè kè rồi. Cứ nhắc ngày nay không tắm nha. 2 ngày rồi không tắm nha. Má 3 có ngày xúi. rồi không tắm nha. Má có chỉ cho em cái chiêu nào để mà cho chồng? Dạ có chứ, đợt hồi lúc mà mới cưới á, cái hỏi điện hỏi thăm, cái kêu chứ má ơi, ảnh làm biếng tắm lắm. Má kêu chứ mày lấy cả nước á, tạt vô cho nó, hoặc là lấy nước mắm thịt vô không được, đi tắm liền à. Dạ. Để em có làm được không? Nói chung em làm thử em tạt nước thôi chứ nước Em đổ mắm mắm không giúp tôm vô. á. Nói nghe nè, nghe em kể xong rồi tôi mới nhìn thấy trong mắt em nó có một khối u buồn. Là bởi vì nhất là cái đêm tân hôn tôi thấy tội nghiệp em quá. Không có anh, mấy cái chuyện đó là phải đi tắm đó. Còn không là muốn không gì cho muốn đụng phải vô. vô trụng cái đúng không? Thì có bữa mình cũng vô mình trụng sơ sơ mình lấy khăn mình sạc mình mở nước cho ra xong. Rồi có khi nào mà chồng mà không chịu tắm á mà cứ xin xỏ hoài rồi em mềm lòng không? Em nói là em giờ không tắm là tối nằm ra chỗ khác, không cho ngủ gần, rồi không cho đụng, rồi nói chung là cấm tiệc, rồi không thèm nói chuyện luôn. Cũng được vài tuần cái cũng xiên tắm xong về sau như lời cũ thôi chịu luôn. Có đợt xong mua cái bảng về để ngày nào tắm mấy lần. Đánh dấu vô nữa mà, hàng ngày phải đánh dấu rồi em mà chập cũng quên à. Ê, có khi nào bây giờ em không thích ổng tắm nữa không ta? Tại Dạ vì không. em nghiện cái mùi rồi. Không, nói chung là nhiều khi 3 ngày không tắm á, em nằm gần á, em kêu hôi mùi dán không đi tắm rồi em đi. Mà cũng không chịu tắm nữa, anh khổ vậy đó. Ủa em từ nhỏ là em đã sợ tắm hay là lớn lên mới sợ tắm? Dạ chắc có thể là nhỏ giờ. Bây giờ má biết lắm, má biết ngày tắm nhớ giùm luôn. Ngày Bây tắm. giờ thử đi, bây giờ mình đừng tắm nữa mà mình nhờ vợ mình lau mình cho mình được không? Bà không dám đâu. Với lại em xối từ trên đầu em xối xuống luôn, chứ lâu mình gì. Rồi còn tật xấu gì nữa không? Dạ nói chung là vô tâm. Thì lúc mà em mới sinh xong á, kêu là chở đi mua cái đầm để đi đám cưới. Cái đi trên đường về nói chứ thôi đi về với con đi em. Cuối tuần anh chở đi mua. Mà anh biết từ lúc người ta mời đám cưới tới lúc đi đám cưới á là 2 tháng luôn á. Mà đâu mua được cái đầm đâu. Rốt cuộc về em không đi được đám cưới luôn. Đâu có đầm đâu đi đám cưới. Sinh xong mập hết rồi, mấy đầm cũ đâu có mặc vừa nữa đâu. Rồi sau này em vô Hùng Nén em nói cho một trận luôn. Đi giữa đường em la lớn luôn á. Trời ơi sao chọn những cái chỗ độc địa không à? Thì tại vì hai vợ chồng biết sao không, đi làm á là đi chung xe nên bởi vì có gì là đi ra đường xả thôi, còn ở nhà không dám xả. Dạ. Rồi bây giờ em mong muốn ông xã thay đổi điều gì? Dạ siêng tắm một chút. Cái mật độ tắm á là nó như thế nào? Dạ bây giờ là cũng siêng rồi tại có má em nữa nên nói chung Là ngày nào không cũng có tắm? tắm buổi tối mà sáng dậy tắm xong đi làm. Rồi. Cũng có 2-3 ngày nay mưa quá không tắm luôn. Cả nước biết lười tắm rồi. Đó, ý đồ của vợ là hôm nay bắt chồng đi tham gia là để phải Đó. tắm thường xuyên thôi đó. Rồi còn gì nữa không em? Quan tâm vợ nhiều hơn chút. Dạ từ ngày có con thì thấy bớt rồi. Cái gì cũng con hết trơn á, về với con đi em, Thì ở đúng nhà chơi rồi. với con đi em nè. Còn bạn? Bớt cái tính cầu toàn đi, xì xòa chút xíu cho em dễ thở. Như vậy. Để cho nó tắm chút xíu. Bớt nóng tính lại. Bây giờ em đánh đổi đi, bỏ 2 cái thói xấu đó với điều kiện là chồng siêng tắm. Dạ. Bây giờ đồ có qua có lại đi, ngoéo tay đi rồi bây giờ anh tắm nhiều em bớt nóng tánh vậy thôi. Được á. Vừa tắm mà vừa bớt vô tâm lại thì không tắm luôn mà cũng mềm. Nhớ nha, tại vì ở đây là có ghi hình nha.
ghi cái Có máy bằng máy chứng, này kìa. có bằng chứng hết rồi nghe. Cái móc tay đó là không có móc suông đâu nghe. Dạ. Rồi thôi chúc hai em lúc nào cũng vui tươi, lúc nào cũng hạnh phúc như thế này nha. Rồi chào hai em. Em thích nghe bài Dân Phải Bến lòng Tre. con gái Bến Tre. Tại xong tự nhiên nghe vợ Bến Tre tim đập rộn ràng. Lúc đó em cảm thấy ảnh nó hơi ẻo ẻo sao á, nhìn nó không có men. Và bây giờ xin mời quý vị cùng dành một tràng pháo tay để đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Chào hai em. Dạ xin chào anh Quốc Thuận, chào chị Hồng Vân ạ. Chào toàn thể quý vị có mặt trong trường quay và các vị khán giả đang xem chương trình. Em giới thiệu về mình. Dạ em tên là Nguyễn Ngọc Thiện, em hiện đang là kỹ sư chiếu sáng. Em bao nhiêu tuổi hả? Dạ năm nay em 25 tuổi. 25. Thế còn em? Em tên là Trần Thị Cẩm Nhân, thì năm nay em 24 tuổi và nghề nghiệp hiện tại của em là nhân viên văn phòng. Vợ thì tên Nhân, chồng thì tên Thiện. Thiện Nhân. Nghe rất là hiền hòa đúng không? Số trời định rồi đó anh. Rồi hai em là gặp nhau làm sao? Cách đây khoảng 3 năm thì ngoài miền Trung mình đang có bị lũ lụt rất là nặng. Thì lúc đó một số hội thiện nguyện á, thì họ có chương trình là bán hàng gây quỹ để ủng hộ đồng bào miền Trung. Thì lúc đó sinh viên thì em có làm mấy cái móc khóa thì gửi cho chương trình để bán. Nhưng mà hôm đó bạn em nó không qua lấy được, thế là em phải đem cái số đồ đó em qua chương trình. Thì lúc đó gặp vợ em ở chương trình là đang ở cái gian hàng đó. Gặp vợ thì sao? Lúc đó em ấn tượng vợ em lắm, vợ em lúc đó cắt cái mái tóc ngố che hết cái bàn trán này. Thả tóc dài xong rồi quấn khăn rằn nữa. Rồi hỏi ra mới biết vợ em ở Bến Tre. Hồi đó tự nhiên một cái thời gian em thích nghe bài Phải lòng con gái Bến Tre. Tại xong tự nhiên nghe vợ ở Bến Tre tự nhiên chột dạ, tim đập rộn ràng. Phải lòng liền. Còn em thì sao? Thì lúc đó em chỉ ấn tượng là con trai mà rất là khéo tay, tại biết làm móc khóa mà. Nhưng mà lúc nào cũng có các cô gái bao vây hết á, đi đâu cũng có con gái đi theo sau lưng vậy đó. Nhưng mà lúc đó em cảm thấy ảnh nó hơi ẻo ẻo sao á, nhìn nó không có men. Rồi đến khi nào thì em á mới có ấn tượng tốt về ảnh? Sau cái ngày hôm đó thì ảnh có được số điện thoại của em. Thế là liên tục suốt một tháng, ngày nào cũng gọi điện cho em, 10 giờ là gọi, 10 giờ là gọi. Sau một tháng đó thì bắt đầu em cảm thấy là anh này cũng tốt, cũng quan tâm thì bắt đầu để ý hơn. Đến bao lâu thì các bạn chính thức yêu nhau? Tính ra là gần 1 năm rưỡi. 1 năm rưỡi đúng không? Cái gì từ lúc gặp nhau đến 1 năm rưỡi mới chính thức yêu nhau hả? Không. Lúc mà em gặp vợ em ở cái ngày hội thiện nguyện xong rồi á, vì em có số điện thoại thì em mới gọi điện cho vợ thường xuyên. Tại vì lúc đó em có quen một người khác nữa. Nhưng mà em với người yêu cũ đó thì không có mối quan hệ nó rõ ràng, nên cảm giác nó chán chán. Thời gian đó buổi tối cứ 9 giờ người yêu cũ em là đi ngủ rồi. Thế là lúc đó em buồn quá, có số cô này thêm mới gọi điện nói chuyện. Hai người nói chuyện đâu khoảng 1 tháng á. Sau rồi em mới hỏi cô này thì có đồng ý làm bạn gái em không. Rồi lúc đó em sao? Em gật đầu cái đục luôn. Lúc đó là kiểu như là mê lắm rồi á, là không có chờ đợi được nữa. Nhưng mà lúc đó là thật sự là ảnh có bạn gái rồi, là bắt cá hai tay. Nhưng mà làm sao để mà em phát hiện được cái chuyện đó? Dạ thì sau đó thì có một cái anh cũng chơi chung nhóm. Thì cái anh đó lúc đầu là ảnh cua cái bạn gái của cái anh này, nhưng mà không có thành công. Xong cái quay qua cua em cũng không chịu luôn. Cái bắt đầu ăn không được phái cho hôi á, là bắt đầu ảnh gửi cái đường link của cái bạn đó qua cho em, bảo là đây là bạn gái của anh này nè. Em cũng vô xem nhưng mà em không có tin. Em mới nói với ảnh là chắc là bạn gái cũ thôi chứ không phải đâu. Xong rồi ảnh kêu không, bây giờ vẫn còn đang quen á, không tin hỏi đi. Trời, sao anh nó lơ, sao anh nó lý thông dữ ta? Tại vì hai cô đều yêu anh này. Tức Anh yêu cả hai cô mà không có nào đáp lại. Rồi tiếp tục làm sao để em biết được cái chuyện mà anh này anh bắt cá hai tay? Đó, thế là em gọi em hỏi. Thì lúc đó mới thành thật thừa nhận với em. Lúc đó em xử lý làm sao? Không, em chưa kịp nói gì hết luôn. Xong cái em mới nhắn tin cho ảnh, em kêu là anh có bạn gái rồi mà anh lừa dối em. Thế ảnh nhắn lại ảnh kêu anh cũng không có xác định được tình cảm của mình nữa, thôi thì anh nghĩ mình tạm chia tay đi. Xong cái không có liên lạc với em nữa. Em khóc nguyên một đêm đó, em khóc nguyên một ngày hôm sau, khóc sưng cả mắt lên luôn. Rồi sau đó vợ sao? Lúc đó là nhà em có biết là em có quen với vợ em. Xong rồi kiểu nhà em anh chị thì lập gia đình hết, ở gần nhà hết. Xong rồi ngày nào mẹ cũng gọi vô động viên, thôi nha con, lấy vợ lấy gần gần thôi, đừng lấy xa quá rồi mai mốt con cháu rồi muốn gặp ông bà anh chị em rồi cũng khó. Thế là cái cô bạn gái kia thì gần nhà, mình cũng trằn trọc suy nghĩ mấy đêm liền.
nói thôi giờ hai đứa mới quen nhau được 2 tháng, thôi thì mình chia tay sớm để khỏi khổ. bớt đau khổ đi. Lúc đó cũng lạnh lùng lắm, vợ em gọi điện khóc quá trời khóc, năn nỉ ỉ ôi hết, xong rồi chấp nhận làm người thứ ba. Em á hả? Dạ. Ồ, sao em cam chịu vậy? Nhưng mà em nó vẫn lạnh lùng lắm anh, nói mình quyết rồi giờ mình dây dưa nữa khổ con người ta, tội mình mang tiếng nữa. Thế là thôi. Lúc đó kiểu như á là bị ông này cho uống thuốc bùa hay gì đó, anh nói gì cũng nghe, nói gì cũng gật đầu hết á. Nhưng mà anh muốn hỏi là đến khi nào thì cái ngôi thứ ba đó của em nó dẹp bỏ? Cách đó 14 tháng 2 thì em có hẹn cái cô người yêu đó đi chơi. Ai về cô đó thì nhắn tin cho vợ em bây giờ thì bảo là thôi em qua em đi chơi với anh đó đi. Trời sao tội nghiệp em. Xong em suy nghĩ, tự nhiên ngày lễ tình nhân hai người yêu nhau tự nhiên kêu cô này qua đi chơi với mình, coi mình không có giá trị gì hết. Xong rồi vợ em cũng qua, hai người cũng đi chơi, nhưng mà trong lòng vẫn suy nghĩ, mình tự nhiên mình cũng thấy đau lòng quá. Suy nghĩ cũng về lại trằn trọc mấy đêm. Mình chị. là đàn ông mà mình cảm giác giống như bị hái qua bẻ nhụy vậy đó. Dạ đúng rồi chị. Bực bội lắm. Bực bội lắm. Xong về cũng trằn trọc mất ngủ mấy đêm. Suy nghĩ thôi thì bây giờ mình chọn người thương mình hơn là người ta không thương mình. Thế thôi thì em chia tay với cô đó, xong rồi quay lại với vợ em. Thì từ đó tới giờ luôn. Nhờ cái bữa đó mà thôi là coi như hai người là chính thức là không còn cái đối tượng thứ ba nữa, đúng không? Dạ. Rồi yêu bao nhiêu lâu thì đám cưới? Khoảng 1 năm rưỡi thì tụi em cưới. Cưới được bao lâu rồi cưng? Dạ, Dạ. cưới gần 7 tháng rồi chị. Gần 7 tháng. Trong 7 tháng đó là sau khi cưới thì có vỡ òa về nhau không? Có chứ chị, vỡ òa nhiều thứ lắm. Có tiếp tục bắt cá hai ba tay nữa không? Không, bây giờ cho cũng không ai thèm đâu. Trời giỡn hoài à. Bây giờ đại hội vạch mặt đi. Cái tật đầu tiên lộ ra đó là gia trưởng, cực kỳ gia trưởng luôn. Cái vấn đề gì á, anh hỏi ý kiến của em. Xong em kêu anh như thế này đi, anh như thế kia đi, như thế nọ đi. Không, ý anh quyết vậy rồi nè. Rồi đó là làm theo ý của mình. Là Xong anh cái biết. em rút kinh nghiệm, lần sau hỏi em kêu thôi bây giờ anh tự quyết đi, làm sao cũng được. Không, em phải có chính kiến của em không có được như vậy. Đó. Rồi người thì nóng tính, cứ mỗi lần mà đi đâu về hay là ai làm gì bực mình á là bắt đầu đổ hết lên người em vậy. Về nhà mở cửa ra nhìn cái mặt á là biết là thế nào cũng bị chửi. Có nhiều khi mà em nhịn được thì thôi, còn em mà không nhịn được em cãi lại. Xong mà mỗi lần cãi nhau á không bao giờ mở miệng ra nói, cãi miệng cũng không nói luôn. Mà em đã dặn á là ví dụ em sai cái gì á thì anh phải nói cho em biết, đặng em sửa. Đừng có mỗi lần giận cái không nói chuyện. Chị biết làm gì không? Giống như con nít đó, trùm mền, trùm kính đầu kính chân nằm im ở trong đó đó, em kéo cỡ nào cũng không ra hết. Rồi cái nguội bắt đầu chui ra, anh xin lỗi vợ. Ông vui ra được ngột chết rồi chứ. Ông theo chữa em kể á, này. là nó có một sự mâu thuẫn. Em nói ông này là gia trưởng đúng Dạ, không? gia trưởng nhưng mà khi là trẻ con. Nhưng mà khi cãi sao anh thấy tự nhiên giờ ông này đang kèo trên mà giờ ông thành kèo dưới vậy? Tại em cưng vợ em lắm. Lúc mà giận hai chồng cãi nhau á, em nói thôi thì mình để vợ nói đi, mình im lặng. Mà bây giờ mà đang tức á, mà nhìn mặt nhau thì nó không hết tức được. Thế phải chùm mền lại. Chùm mền hồi thấy nực quá mở ra. Xong rồi ra lại năn nỉ vợ, thôi anh biết lỗi rồi. Rồi còn cái tật xấu gì nữa không? Ngoài ra ảnh là một người gọi là rất là đòi hỏi cái sự chu toàn hoàn hảo á. Ảnh nấu ăn ngon đó, xong rồi em cũng nấu cho ảnh ăn, nhưng mà không bao giờ anh vừa ý hết á. Đi làm á xong cái lên trên báo á coi món này món kia trình bày đẹp mắt hấp dẫn lắm, về cái kêu em nấu cái món này cho anh ăn đi. Xong em cũng lật đật lên mạng em coi em nấu, xong về cái xấu quá, không ngon. Nhiều khi là thử được miếng, nhiều khi là không thử luôn á, là phí hết công của em vậy đó, rất là tức luôn á. Cứ mấy ngày cái lại quay lại cái điệp khúc cũ, em nấu cái món đó đi. Mấy ngày cái em phải nghĩ món mới em nấu cho anh ăn chứ. Suốt là vậy đó, không bao giờ thay đổi được hết á. Em phát hiện ra vợ em là có vài món tủ nấu đi nấu lại xong rồi em mới nói thôi thì bây giờ mình mới dạy vợ. Thế là chị gửi cho mấy cái đường link báo món này món kia, nấu ăn, công thức nấu ăn này kia. Em làm này, tập làm này làm kia nè. Nhưng mà vợ em làm thì đúng là lần đầu nó không ngon, nhưng mà do em chỉ cần em đọc lướt qua cái công thức là em có thể em nấu lại y chang được cái món đó. Xong mình thấy vợ không có sáng tạo, không có chịu tìm tòi những cái món ăn. Thứ hai là vợ em tính tình rất là trẻ con. Ví dụ như ở nhà nói chuyện gì bàn ra khí thế bàn thì nói chung là nghe vanh vách, mình nghe hợp lý lắm. Mình đến khi ra đường đụng chuyện cái chưa gì khóc trước rồi đó, không giữ được bình tĩnh. Thôi anh thế bảo cái gì chuyện gì mình cũng từ từ mình giải quyết. Thế là em bảo em mới la, thế là vợ bảo sao cứ la vợ trước mặt đám đông không chịu binh vợ. Bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Em mong muốn vợ em là gặp những cái chuyện gì trong cuộc sống á, mình cứ bình tĩnh mình giải quyết. Để còn em Dạ, em chỉ mong muốn ông xã một điều duy nhất là bớt gia trưởng lại thôi.
có thể hiểu vợ nhiều hơn. Chị chưa thấy một cái người đàn ông nào mà gia trưởng mà phức tạp như chồng của em. Ví dụ như gia trưởng là đi kèm với lại nóng tính, với lại là ăn hiếp vợ, với lại là luôn luôn ở kèo trên. Nhưng mà chồng em á thì giống như là một số các em kể là gia trưởng, nhưng mà trong một thoắt thôi là biến thành kèo dưới liền. Ví dụ như là gia trưởng là không bao giờ có chuyện mà nhường em trong vấn đề mà cãi nhau đâu, là phải áp đặt em là phải như vậy luôn, thì nó mới đúng nghĩa là gia trưởng mà cần phải thay đổi. Ở đây á, chị thấy khi mà chồng em kể những cái thói xấu của em á, thì thực ra đó là chồng em rất quan tâm đến em thì mới để ý được những cái chi tiết như vậy. Cái quan tâm này thường mấy ông gia trưởng ít khi nào quan tâm lắm. Ông chỉ áp đặt người ta thôi, còn chuyện làm hay không làm không cần biết. Cái ý là như vậy, cho nên là cái chữ gia trưởng ở đây thì hình như nó chưa đúng lắm trong cái trường hợp của chồng em. Mà giống như là em cầu toàn quá, em muốn cái gì cũng hoàn hảo á, thì cộng với cái nóng tính á, thì em cảm giác đó là gia trưởng thôi. Chứ còn nếu mà chồng em mà gia trưởng em chịu không nổi đâu. Thực sự là như vậy. Ai mà gia trưởng gì mà chui trong mền trốn rồi trong như mèo vậy, rồi xong rồi là ra là xin lỗi vợ, là không có như vậy. Thì những cái điều mà chồng em muốn ở em á là theo chị là chính xác. Ví dụ như mình phải cứng rắn lên, mình đừng có yếu ớt quá, tại sau này mình còn phải đủ sức mình bảo vệ cái gia đình của mình. Nhiều khi chồng mình không có nhà chẳng hạn, có vấn đề gì xảy ra, mình đủ bản lĩnh để mà mình có thể bảo vệ được cái gia đình của mình, con cái của mình, và bình tĩnh trong mọi trường hợp. Tại vì đúng là khóc là mình hết bình tĩnh rồi, đúng không? Còn em á, em đủ sức để mà em hóa giải cái chữ gia trưởng nó xóa trong đầu vợ em. Em không phải gia trưởng đâu, nhưng mà xem làm sao để vợ hiểu lầm là mình gia trưởng. Đó, cho nên là em phải xóa cái tư tưởng là em đang bị gia trưởng trong đầu của vợ em. Chị nghĩ là em làm được điều đó. Rồi, chúc hai bạn hạnh phúc nhé. Dạ, em xin cảm ơn cái lời góp ý của hai anh chị. Và hai vợ chồng sẽ cố gắng sửa những cái mà mình đang còn hạn chế thế này để càng ngày càng hạnh phúc trong con đường sắp tới. Rồi. Đúng rồi. Cảm ơn em. Rồi, cảm ơn hai em nha. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng được sử dụng tại hệ thống Letsan Spa. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Perfect trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân phi thanh vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn quay lưng lại, nghe kỹ câu hỏi nha. Vợ của bạn thích đi giày kiểu gì? Nhân thích đi giày gì? Xin mời en mở ra. Giày đế xuồng, giày búp bê, rồi trớt quớt. Vợ thích đi giày gì? Nào mở ra. Cao gót, giày búp bê. Rồi. Để cho hai ông chồng thích Rồi, xăm đi. xin mời hai ông chồng quay đối diện nhau đánh tôi gì. Nào, chuẩn bị 1, 2, 3. Rồi. Rồi. Mời cặp vợ chồng thiện nhân ưu tiên chọn một trong 4 màu này. Chọn đi. Hai vợ chồng em quyết định là chọn màu hồng. Đúng rồi, đầm hồng phải chọn thùng hồng. Đó. Còn em? Chọn màu vàng. Màu vàng. Rồi, chị màu đỏ đi. Đúng rồi, tôi màu xanh, không hợp với áo tôi. Rồi, mời quý vị khán giả đếm nào. 1, 2, 3. Rồi, mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị mở nào. 1, 2, 3. Như vậy là khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son kỳ này chúng ta có đến 2 cơ hội nhận được phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Trước tiên đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng được sử dụng tại hệ thống Letsan Spa. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Perfect trị giá 2.300.000 đồng. Tuy nhiên để nhận được 2 phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân nêu ra. Và câu hỏi đó như sau. Cặp vợ chồng thứ hai gặp nhau ở đâu? A. Trong chuyến dã ngoại. B. Trong chuyến đi công tác. Và C là trong chương trình thiện nguyện. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Quá đơn giản không nào? Chúng ta hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình Vợ Chồng Son nhé. Và mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7, chúng ta chắc chắn sẽ phải gặp lại nhau trong chương trình Vợ Chồng Son.